Hôm nay chúng ta nói về Fullmetal Alchemist Brotherhood. Là một tác phẩm điên rồ vờ lờ, bao hàm quá nhiều thứ bên trong. Nó đào sâu cả vào hệ thống tôn giáo, tín ngưỡng và triết học phương Tây. Nó đào sâu vào cả lịch sử xã hội và mô hình tổ chức hệ thống phương Tây. Nó đào sâu nhất là vào bản chất con người. Nói đến thể loại shonen, cái thể loại truyện và phim dành cho thiếu niên, thì đa phần nó thường là về tình bạn, tình đồng đội, tinh thần máu lửa, quyết chí ABCXYZ. Và nhân vật chính thường phải là một thiếu niên đơn giản, không có quá nhiều tính cách. Mà có thì cũng chỉ là râu ria làm đẹp thêm cho hai từ khóa hướng thiện và cứng đầu. Nhưng anh em nhà Eric, Edward và Alphonse thì không. Họ được xây dựng khác biệt. Họ không phải là những thiếu niên với giấc mơ to lớn, hay là những thiếu niên với giấc mơ to lớn nhưng mồ côi, hay là những thiếu niên chỉ đơn giản là mồ côi. Họ là những thiếu niên đã phạm phải một tội lỗi tày trời và phải bắt đầu hành trình tìm cách khắc phục hậu quả. Đầu tiên, việc đặt họ là những nhân vật tuổi teen không chỉ giúp nhân vật dễ đồng cảm hơn, mà còn vì đó là độ tuổi chuyển giao quan trọng, định hình bản ngã, bản chất, tam quan của con người. Đó là độ tuổi nổi loạn, hay nói đúng hơn, độ tuổi của sự hồ nghi. Khi bản năng về tốt xấu của họ liên tục va chạm với giáo điều của thế giới xung quanh, họ không quá nhỏ để bảo gì nghe nấy và cũng không quá lớn để cố chấp bảo thủ, và nhờ đó họ mới có thể trở thành những nhân vật then chốt để lật tẩy bộ mặt giả dối của thế giới. Thứ hai, hành trình của họ và thậm chí là của mọi nhân vật khác trong phim phải là một hành trình chuộc lỗi. Tại sao lại cứ phải nhắc đi nhắc lại chuộc lỗi? Tại vì nó là một thông điệp quan trọng trong giáo điều Công giáo và trong cuộc sống con người. Chính bạn cũng biết rồi đấy, nghe bất kể bao nhiêu lời khuyên và dặn dò từ người lớn đi nữa, bạn cũng sẽ đéo làm theo đâu. Cách tốt nhất để một người có thể học hỏi và tìm ra chân lý của riêng mình, đấy là tự mắc lỗi, tự nhìn nhận lại và tự sửa đổi. Nó là hành trình rất tự nhiên và cơ bản trong quá trình trưởng thành của mỗi người. Tội lỗi của anh em nhà Eric là cố dùng thuật giả kim để hồi sinh mẹ. Họ gom đầy đủ các nguyên liệu cần thiết cho một cơ thể người, thậm chí là cả máu, được coi như là thông tin về linh hồn. Sau đó họ chuyển hóa. Nhưng thay vì hồi sinh mẹ như mong muốn, Ed mất tay và chân, Al mất cả cơ thể chỉ để triệu hồi ra một sinh vật quái dị. Trong quá trình đó, Ed gặp chân lý. Chân lý cho thấy một thoáng của chân lý, và từ đó họ đặt niềm tin vào giả kim thuật rằng tuy nó không hồi sinh được mẹ nhưng nó có thể hồi phục cơ thể cho họ. Hay nói cụ thể hơn là Ed cố hồi phục cơ thể cho Al vì mặc cảm tội lỗi. Vậy là họ đi tìm hòn đá triết gia, thứ nguyên liệu tối cao của giả kim thuật, được cho rằng sẽ bỏ qua quy luật trao đổi đồng giá của giả kim để làm bất cứ thứ gì mà không cần phải đánh đổi. Để phục vụ mục tiêu này, Ed trở thành nhà giả kim thuật quốc gia, cái tên mỹ miều mà người ta dùng để gọi chó săn của quân đội. Cậu cho rằng mình sẵn sàng làm những việc dơ bẩn miễn là nó mang lại nguồn tài nguyên mà cậu cần cho cuộc hành trình truy tìm hòn đá triết gia. Tức là khởi đầu của hai anh em nó không phải là những vị thánh sống, mà là những đứa trẻ đang liên tục mắc lỗi và hối hận, đang trong quá trình hình thành và bảo vệ cốt lõi đạo đức của mình, và nhất là đang có một niềm tin mù quáng vào tính legit của giả kim thuật, cũng như sự ngây thơ về thế giới và về con người. Vì vậy, Ed và Al liên tục bị ném vào những tình huống mà họ phải nhìn nhận lại cách mà giả kim thuật đang được sử dụng để lừa lọc người dân, lừa họ vào tà giáo, để tiến hành các thí nghiệm phi nhân tính, để phục vụ trong các cuộc chiến tranh diệt chủng, và đặc biệt là để biến con người thành nguyên liệu, tạo ra hòn đá triết gia. Thấy những cái đó để làm gì? Để nhận ra rằng chẳng có cái gì trên đời này là toàn thiện toàn mỹ, để tự rút ra bài học về bản chất con người, để thấy rằng giả kim thuật, tức khoa học, hay cả đa phần tôn giáo, dù tốt đẹp đến đâu, cũng đều có thể trở thành công cụ để nô dịch, thống trị, gieo rắc đau thương cho người khác. Đó chính xác là vai trò của thuật giả kim, khoa học trong tay Father. Giờ hãy nói về tôn giáo và khoa học, hai chủ đề quan trọng của thế giới giả kim. Khoa học cũng không khác một tôn giáo là mấy. Nó đều là tập hợp những niềm tin của con người, được sinh ra trong quá trình cố để hiểu được thế giới, tìm cho mình kim chỉ nam. Giống như Immanuel Kant nói, người ta không nhận thức được vật tự thể, mà chỉ nhận thức được sự trình hiện của nó. Khoa học và tôn giáo chính là hành trình cố để nhận thức được sự trình hiện của thế giới của loài người. Nghe tốt đẹp mà, nhở? Nhưng đồng thời chúng lại thường xuyên bị lợi dụng để thao túng đám đông, phục vụ cho lợi ích của kẻ cầm quyền. Tức là thay vì chỉ là một mớ niềm tin ở đấy cho bạn tùy ý tin, thì chúng bị bẻ cong, bị bóp méo để trở thành một hệ thống quân chủ trá hình. Nhưng mà phần đấy nói sau, giờ ta nói về tác động của tôn giáo và khoa học lên con người đã. Với các tôn giáo khác,
Ta có sự tồn tại của một, các vị thần đóng vai trò như là những đấng tối cao. Con người phải làm theo giáo điều, dâng hiến bản thân, hòng giành ân sủng từ thần thánh. 2. Sự tồn tại của linh hồn, thứ được coi là tối quan trọng của một con người. Vì ở trên mặt đất, bạn có thể là vua hay là dân đen, nhưng khi chết đi, chỉ có linh hồn đẹp đẽ mới được hạnh phúc mãi mãi về sau, tức là nó mang tới khái niệm về sự thiêng liêng. Mọi thứ đều là tạo vật của Chúa, của thần. Linh hồn có tồn tại và một người không chỉ sống mà còn phải chăm lo bồi dưỡng cho linh hồn của mình thông qua sáng tạo, thông qua yêu thương, thông qua làm việc thiện. Nó tạo ra một góc nhìn có phần tâm linh và qua đó đề cao những giá trị về phẩm hạnh, về đạo đức và nhất là sự tôn trọng và trân trọng. Còn với khoa học, because of what you have done, the heavens have become a part of man's world. Kể từ khi khoa học lên ngôi, nó đã đẩy lùi mọi tín ngưỡng còn lại. Thế giới không đến từ Chúa, mà từ sự co thắt vũ trụ và vụ nổ lớn. Con người không được tạo ra bởi thần mà tiến hóa từ dăm con khỉ muốn đứng bằng hai chân. Vòng tuần hoàn của thiên nhiên không có gì nhiệm màu, chỉ là một chuỗi cơ chế sinh học liên tục thích nghi và duy trì nòi giống. Tất cả đều phủ nhận sự tồn tại của Chúa Trời, của đấng tạo hóa, của bất cứ thế lực nào cao hơn con người. Và với hàng triệu nhà khoa học đã và đang sinh sống hoạt động, sẽ làm dày thêm những cuốn bách khoa toàn thư về mọi thứ từng tồn tại, đóng vai trò như những cuốn kinh thánh mới, những cuốn kinh thánh tôn thờ con người. Và ở thế giới giả kim thuật, điều này được đẩy đến mức cực đại. 錬金術師ってのは科学者だからな。創造主とか神様とかは信じちゃいないのさ。この世の創造原理を解き明かし、真理を追い求める。神を必要としていない俺たち科学者がある意味神に一番近いところにいるってのは皮肉なもんだ。 Giờ, với giả kim thuật hay khoa học trong thế giới này, các nhân vật phủ nhận sự tồn tại của Chúa và đặt loài người lên vị trí cao nhất. Ai trong thế giới giả kim thuật cũng nghĩ giả kim thuật giống như khoa học, mang trong mình sứ mệnh tìm ra sự thật. Nhưng với 64 tập phim, chúng ta nhìn thấy rằng các nhân vật chỉ đang dùng giả kim để bảo vệ hệ thống giai cấp xã hội, bảo vệ những tổ chức ngầm và sử dụng nó để leo những bậc thang mới trong xã hội. Và khi giả kim thuật trở thành tín ngưỡng thì nó song hành cùng cái gì? Dĩ nhiên là cùng với một thế giới dân chủ hậu cách mạng công nghiệp, nơi ai cũng tin vào sự tự do, ai cũng có quyền quyết định, ai cũng có quyền lựa chọn. Nhưng đồng thời, khoa học cũng tạo ra một góc nhìn thiên vật chất, thiên về những gì hữu hình, vô tình khiến các giá trị vô hình như là đạo đức, phẩm giá, linh hồn bị hạ thấp. Chúng ta thấy được điều đó trong Fullmetal Alchemist thường xuyên khi các nhân vật luôn vì một vật chất gì đó mà chà đạp lên lương tri, phẩm hạnh, tìm cách lách luật và thậm chí là hãm hại người khác. Một trong những cái xuất sắc nhất về Fullmetal Alchemist là nó khắc họa thành công khái niệm về mass manipulation, mass control, thao túng và kiểm soát số đông và các phương thức tẩy não. Ngay từ đầu, câu chuyện đã giới thiệu một đất nước Amestris hùng cường, khởi điểm bé tí nhưng mà đã đánh đông dẹp bắc khắp nơi để trở thành một quốc gia quân sự máu mặt trong khu vực. Nhờ vào cái gì? Nhờ vào thuật giả kim, được truyền bá bởi Father và các homunculus, các người nhân tạo. 神とは所詮人間によって作り上げられた人の手によるものに過ぎん。私に鉄槌を下したくば神の手など借りず自らの手で行い人間. Nó chính là hình thức đầu tiên tẩy não bằng siêu thực tại. Một mặt, Amestris lan tỏa thứ tôn giáo khoa học, thiết lập lại niềm tin của con người về thế giới. Mặt khác, Amestris tiến hành đàn áp các tôn giáo khác, các niềm tin khác. Thông qua gì? Thông qua diệt chủng. Đó là cách để áp đặt lên dân chúng một nhận thức mới, một thực tại mới. Kiểm soát được niềm tin là kiểm soát được thực tại. Kiểm soát được thực tại là kiểm soát được con người. 軍の犬になり下がるようなやつには基礎を教えることですらもったいないわ。錬金術は大衆のためですか。先生、周辺諸国の脅威にさらされている今、軍の強化こそが急務です。国民を守るために錬金術は。そんな言い訳は聞き飽きた。 Tin rằng mình là những trí thức sống trong một thế giới văn minh tiến bộ, được tiếp nhiên liệu bởi giả kim thuật,
nên người dân Amestris càng dễ bị thao túng và kiểm soát. Họ trở thành hậu phương và tiền tuyến cho những cuộc chiến tranh phi nghĩa, chiến tranh diệt chủng. Nhưng cái kết thực sự mà họ được hoạch định sẵn cho là gì? Là bị vắt cho đến khô cả rẽ, đến hy sinh cả linh hồn của mình để phục vụ lợi ích của thượng tầng của gia đình Tinh Hoa. Họ không ý thức được điều đó và sống trong một niềm tin rằng giả kim thuật được phát cho dân, được phát triển là do dân, phục vụ lợi ích dân. Nhưng bản chất là gì? Là giả kim thuật vốn luôn là thứ sức mạnh bị kiểm soát tuyệt đối bởi Father và chỉ để phục vụ lợi ích của Father. Tất cả những khoa học mà các nhà giả kim tìm ra, nếu không để phục vụ kế hoạch quân sự vẽ vòng tròn chuyển hóa người thì cũng là để phát triển công nghệ, kỹ thuật, y học. Phát triển công nghệ, kỹ thuật, y học là tốt cho người dân còn gì? Không. Bạn cho con lợn ăn để nó béo, rồi bạn giết thịt thì có phải là bạn đang làm điều tốt cho con lợn không? Bạn cho nông dân cái rìu cái cuốc để khai hoang canh tác, nhưng nộp lúa cho bạn thì có phải là bạn đang giúp nông dân ấm no không? Bạn xây đường sắt ở nước thuộc địa để bạn tiện bóc lột tài nguyên thì có phải là bạn đang khai phá văn minh không? Father phát triển công nghệ kỹ thuật y học để làm gì? Công nghệ kỹ thuật phát triển thì sức mạnh quân sự gia tăng, năng suất lao động nhảy vọt. Y học phát triển thì lực lượng lao động được đảm bảo, gia tăng dân số, trẻ con sinh ra đỡ lo chất yểu, đứa nào giỏi đánh nhau thì đi lính, đứa nào kém hơn thì ở nhà đẻ tiếp. Đường nào thì cũng có thêm sinh mạng phục vụ cho vòng tròn chuyển hóa người, đường nào thì cũng trở vào túi Father. Nó chính là cái gì bạn biết không? Là Nó là cách mà sau khi làn sóng cách mạng dân chủ ở châu Âu đã đổ hết các vương triều, tư bản một mặt promote khoa học để làm giảm ảnh hưởng của nhà thờ, một mặt nhai nuốt chủ nghĩa Marx để trở thành chế độ quân chủ trá hình. Nó tái thiết lập lại khái niệm về thế giới, từ bán những con khủng long đồ chơi cho đến làm phim về du hành vũ trụ để khẳng định niềm tin của bạn vào khoa học từ bé. Để tạo nên cái gì? Tạo nên một thế giới tiêu dùng. Con người không còn quan tâm đến việc sống có ý nghĩa, sống hết sức mình. Họ quan tâm đến việc sống sao cho sướng thây, tức là thỏa mãn phần vật chất và ngó lơ phần linh hồn. Vì thế nên mới có hàng loạt những thế hệ gặp khủng hoảng hiện sinh. Và trong cái bộ máy hoạt động vì tiền thì ai nằm trên đỉnh? Đấy, người dân cứ làm, tư bản cứ gom. Và nếu có một thời điểm mà đồng tiền trở thành sinh mạng thì sinh mạng của bạn chính là nằm trong tay tư bản. Và rồi xã hội sẽ tiến tới cái kết giống như là Amestris. Amestris là một quốc gia đã cố để lột sạch sinh mạng của dân, của con dân, của cháu dân, coi họ chỉ thuần như công cụ và nguyên liệu. Và chính vì nó vắt dân đến khô cả người như thế nên nó phải bị lật đổ bởi chính ý chí của người dân. Câu chuyện của Amestris chính là câu chuyện về sự xuất hiện, phát triển đến hưng thịnh rồi suy tàn của một chế độ. エドワード・エルリック、軍の犬、国家錬金術師よ。お前はこの国が何をしようとしているのか知っているのか？知るか！そんなことより知れば私のやろうとしていることがわかるはずだ。 Hình thức tẩy não thứ hai là bằng giáo dục và chiến tranh. Ed và Al cũng như các quân nhân trong câu chuyện phải trải qua một loạt quy trình tẩy não rất là Sparta. Trẻ con được vận động rời xa gia đình và nhập ngũ, tức là bị tách ra khỏi người thân và cảm giác an toàn để liên tục hoang mang lo sợ. Họ phải bất chấp linh tính và bản năng và đạo đức để nghe theo lệnh của thượng cấp để vượt qua các bài kiểm tra cho đến đỉnh điểm là sẽ bị đẩy ra chiến trường và bị buộc phải giết chóc mà không thắc mắc, vì như thế mới chứng tỏ được là mình trung thành với chính nghĩa. Cái việc giết người diệt chủng nó không chỉ để phục vụ lợi ích của thượng tầng mà còn đóng vai trò như là một nghi thức hiến tế người trong các tôn giáo. Mà man dợ nhất là gì? Là hiến ém trẻ tê. Tại sao lại phải làm thế? Tại vì cái khoảnh khắc đó tất cả đều ý thức được rằng mình vừa làm một việc cực kỳ vô đạo đức. Sau đó, những người lính thay vì bị khiển trách thì họ được trao quân hàm, được tuyên dương, được thăng chức, được gọi là người hùng quốc gia. Quá trình này không chỉ củng cố tinh thần đoàn kết giữa quân lính, bởi vì bây giờ họ cùng chia sẻ một cái bí mật nhỏ xinh, nó còn trao cho họ một cảm giác về quyền lực. Cái thứ quyền lực có được từ việc tuân lệnh, làm theo nghi thức. Nó phá hỏng hoàn toàn khái niệm về đạo đức và khả năng đặt câu hỏi của con người để thúc đẩy họ chạy theo những cái vinh quang đến cùng tức hiệu. Kể cả những người còn tỉnh táo và biết đúng sai như là Mustang, Armstrong đi nữa thì cũng không thể rút khỏi quân đội. Vì sao? Vì quân kỷ. 3 điều luật lớn nhất của giả kim thuật quốc gia trong phim là gì? Không được phản bội quân đội, không được chuyển hóa vàng, không được tạo ra con người. Chúng ta sẽ phân tích 3 điều luật này. Điều luật đầu tiên dĩ nhiên là để tạo ra một thể chế thống nhất, một sự o bế hoàn toàn free will, huấn luyện con người vào trong một khuôn khổ chật hẹp, quân kỷ, mệnh lệnh, chỉ đâu đánh đó, lính cát, không có khả năng tư duy độc lập. Nó là một phương thức tiện lợi của lũ chóp bu, tạo ra một khái niệm về sự hiển nhiên,
để bắt mọi người phải tuân phục, vì ai làm trái thì là ô nhục, là khốn nạn, là sẽ phải bị phạt xử tử. Điều luật này nghe thì giống là để đảm bảo kỷ cương quân đội, nhưng quân đội thực chất là do Father kiểm soát, nên vẫn là để đảm bảo lực lượng chiến tranh cho Father. Điều luật thứ hai là để bình ổn kinh tế. Vì sao? Vì không chỉ trong một quốc gia quân sự như là Amestris mà trong mọi quốc gia khác, nếu xuất hiện lũng đoạn, lạm phát, nổ bong bóng, suy thoái kinh tế đều có thể dẫn tới sự sụp đổ của cả quốc gia, đẩy người dân vào tình trạng đói khổ. Từ đó tỷ lệ sinh giảm, nguồn lực lao động giảm, giá trị tạo ra giảm, dễ có nổi dậy, dễ có nội chiến không cần thiết. Giữ kinh tế bình ổn và phát triển là điều bắt buộc cho một quốc gia có thể tiếp tục tồn tại, và với mục tiêu là tạo ra đủ con người để chuyển hóa, Father không được phép để quốc gia này lụn bại, nên điều luật này về hình thức thì là để bảo vệ kinh tế, nhưng bản chất thì vẫn là để phục vụ Father. Điều luật thứ 3, không tạo ra con người. Nhưng nếu con người cũng chỉ là một tập hợp máu thịt, tập hợp nguyên tử vật chất như mọi thứ khác và có thể được tạo ra như mọi thứ khác, tại sao mọi văn bản với sách vở rồi cả luật pháp đều phải ngăn tạo ra con người, dù rõ ràng là thêm người thì thêm vui? Thì cuối cùng phim tiết lộ không được tạo ra con người là cái trò tuyên truyền để ngăn cản bất cứ ai biết thuật giả kim tạo ra cho riêng mình một đoàn quân, giống cách mà Father đã làm. Tức là bề ngoài thì giống bảo vệ đạo đức, nhưng thực chất thì là để đảm bảo cái sự bền vững của nền độc tài quân sự của Father ở Amestris. Bạn thấy được rồi đấy, là cả Amestris được tạo dựng rất công phu, tất cả những khía cạnh từ tổ chức nhà nước, mô hình xã hội, luật pháp, tín ngưỡng, tôn giáo đều để tẩy não số đông, điều hướng số đông phục vụ lợi ích của thế lực cầm quyền. Nó có đúng với đời thật không? Bạn đoán xem. Đặc biệt, đúng như định luật bảo toàn này nọ lọ chai, chúng ta có một quy luật bắt buộc và được coi là chân lý trong giả kim thuật. Trao đổi đồng giá. Bạn không thể có được một thứ gì đó mà không thể đánh đổi một thứ gì đó có giá trị tương đương. Nó là luật thép, là cốt lõi. Giả kim thuật là trao đổi đồng giá. Trao đổi đồng giá là giả kim thuật. Quy luật này được nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần. Nó được coi là nền tảng của toàn bộ thuật giả kim, và hơn thế là châm ngôn sống của các nhân vật. Và theo tiến trình câu chuyện, chúng ta cũng thấy các nhân vật phải trao đổi đồng giá theo cách của riêng mình. Izumi cố lấy lại con nên mất khả năng sinh con. Ed và Ao cố hồi sinh mẹ nên mất cơ thể cảm nhận hơi ấm, mất người thân. Roy Mustang cố thay đổi đất nước nên mất đôi mắt để nhìn thấy tương lai. Gluttony ăn mọi thứ nên bị nuốt chửng bởi kẻ khác. Lust thì vú to tồi tệ. Nhưng lust ở đây không phải là dục vọng sex, mà là nghiêng về bloodlust, hành vi của lust tàn bạo và man dợ. Vì thế, cái chết của ả cũng tàn bạo và man dợ như một hệ quả. Sloth lười nên chết vì lao động khổ sai. Nhưng Sloth không chỉ là lười làm việc mà nó còn là lười yêu, lười duy trì đạo đức, lười tìm kiếm sự tốt đẹp, nên vì thế sinh ra thờ ơ cho rằng mọi thứ là phiền phức, để rồi cuối cùng sống và chết trong vô nghĩa, vô cảm và vô vị. Envy, ganh tị với mọi người, luôn tỏ ra to lớn và ghê gớm chỉ để che giấu sự nhỏ bé bên trong, nên hắn tự sát trong chân dạng, trong sự xấu hổ và hèn kém. Wrath, phẫn nộ nên khi chết chỉ còn trống rỗng và trớ trêu thay. Hắn lại tìm thấy yên bình trong cái chết. Cái chết được mang tới bởi mặt trời và mặt trăng, biểu tượng của Chúa trong giả kim thuật, như một cách để Chúa đập vào mặt cái tôn giáo giả kim của hắn. Pride tự hào mình vượt trội, mình thượng đẳng, thì liên tục bị mắc bẫy, bị sỉ nhục, rồi trước cái chết thì tìm đủ mọi cách hèn mọn để tiếp tục sống, nhưng vẫn thất bại và tái sinh thành đứa trẻ con người bình thường mà hắn vẫn luôn coi khinh. Greed cho rằng mình tham lam muốn mọi thứ nên là hy sinh vì mọi thứ mà hắn muốn. Father cố nuốt lấy Chúa Trời nên là bị nuốt ngược, bị nhấn chìm, bị nhắc cho nhớ hắn là ai và thuộc về nơi nào. Toàn bộ hành trình, sự trỗi dậy và suy tàn của các nhân vật đều tuân theo trao đổi đồng giá. An eye for an eye, mắt trả mắt, tay trả tay. Nghe trao đổi đồng giá ngầu quá, eo ôi phải xăm ngay chữ trao đổi đồng giá lên chim không. Bạn phải nhìn ra được là tất cả những cái trao đổi đồng giá đấy và những cái trao đổi đồng giá khác mà tôi chưa kể, nó luôn đi đến một cái kết tang thương. Cũng giống như là trong sử thi Iliad vậy, nếu chỉ đáp trả bạo lực bằng bạo lực, mắt đổi mắt, tay đổi tay, thì nhân loại bây giờ chỉ như cái xác của Hector mà thôi. Nếu bạn thực sự xem phim, bạn sẽ thấy bộ phim mang tới khái niệm trao đổi đồng giá chỉ để chứng minh nó là sàm chó. Nó đến cùng với thứ giả kim thuật vốn để lùa gà hiến tế người, thì làm sao mà nó lại là chân lý được. Nó là một giáo điều cần phải bị bẻ gãy, chứ không phải là một triết lý để sống theo. Bạn có thể lược lại cả câu chuyện để thấy mọi nỗ lực để trao đổi đồng giá của các nhân vật chỉ kéo họ vào vòng lặp của vật thể hóa, công cụ hóa, hèn hạ hóa người khác.
Trong quá trình hồi sinh mẹ của Ed và Al, trong quá trình làm đá chết da của Father, họ đều đã tin răm rắp vào trao đổi đồng giá, để rồi coi người khác như là một tổ hợp chất và tế bào vô năng, như chuỗi thông tin vô cảm, mà bỏ qua mọi yếu tố về trí tuệ, cá tính, cảm xúc, khát khao, mơ ước. Tất cả những gì khiến họ là người họ là, tức là bỏ qua linh hồn của họ. Kết cục là gì? Là những hành động này báng bổ, vô đạo đức, vô nhân tính và luôn đến cùng với một hình phạt nhớ đời đầy tính răn đe. Việc bỏ qua cá tính và danh tính và sự tồn tại độc lập của người khác để nhìn nhận họ thuần dựa trên những thông tin về xác thịt, về công dụng, về giá trị trao đổi. Nó chính xác là cách mà Father nhìn con người ở Amestris, chính xác là cách mà tư bản nhìn bạn. Giá trị, lợi ích, công cụ, một góc nhìn hạ thấp giá trị con người xuống bằng ngang với đồ vật. Nên hành trình của Ed và Al không phải là hành trình của hai người hùng giả kim thuật trên đường trở thành vua giả kim, tung hô trao đổi đồng giá thành slogan cả nước sống theo, mà là hành trình của hai đứa trẻ đang cố gắng để tìm ra triết lý sống của riêng mình, thông qua khoa học tìm kiếm tri thức và tình yêu tìm kiếm ý nghĩa. Trao đổi đồng giá không phải là chìa khóa cho cánh cửa, không phải câu trả lời hoàn chỉnh. Đánh đổi con gái và con chó để bảo vệ luận án là không được. Đánh đổi mạng người để làm hòn đá chết da là không được. Đánh đổi một mớ chất để tạo ra con người là không được. Giả kim thuật và quy luật của nó chỉ là một trong những phương tiện để con người tìm hiểu về thế giới. Bản thân con người không thể bị trói buộc trong tư tưởng của giả kim thuật. Vì vậy, trong hành trình, họ phải được chứng kiến những kỳ quan, những phép màu hoàn toàn không hề đi theo cái quy luật trao đổi đồng giá. Trao đổi đồng giá không thể tạo ra con người, nhưng một bà mẹ thì có thể. Trao đổi đồng giá không thể lấy lại tay chân cho họ, nhưng một cô kỹ sư trẻ thì có thể. Trao đổi đồng giá không thể mang lại mẹ cho họ, nhưng những người thầy, người bạn, người đồng đội sẽ là gia đình mới của họ. Ở phần cao trào của phim, lý do để họ chiến thắng được Father không phải là vì họ có giả kim thuật xịn hơn, trao đổi đồng giá ghê hơn, mà là vì họ đã có đủ sự trân trọng, có đủ tình yêu dành cho con người. 時が来た。ホエンハイムの頼みだし彼らの魂を元の体に戻してあげましょう。先に行くよホエンハイム。 Chi tiết này không phải là để nói rằng Hohenheim rảnh và hướng ngoại, nó là cách để tạo ra sự tương phản giữa Hohenheim và Father. Cả hai đều có chung một số lượng linh hồn bên trong, nhưng trong khi Father coi họ là công cụ và nhiên liệu, thì Hohenheim coi họ như những con người, những đồng bào dù họ không còn cơ thể nữa. Ông không chỉ bầu bạn và lắng nghe họ mà còn đại diện cho ý chí tự do của họ, lấy thân làm tiền tuyến và cùng họ đấu tranh. Hình ảnh của Hohenheim và các linh hồn Xerxes chính là hình ảnh của một cuộc cách mạng dân chủ, lật đổ chế độ độc tài của bạo chúa Father. Đấy, tóm lại thì thông điệp cuối cùng của phim không phải là trao đổi đồng giá, mà là phiên bản cải tiến của nó. 10もらって10返すだけじゃ同じなので、10もらったら自分の1を上乗せして11にして返す。小さいけど僕たちがたどり着いた新しい法則です。 Câu trả lời đúng không phải là nhận gì trả nấy trao đổi đồng giá, mà là khi nhận, hãy nhìn cho rõ mình đang nhận được những gì, và khi trả, đừng chỉ trả thứ tương đương mà hãy thêm vào đó một chút tình yêu, sự quan tâm, sự nghĩ ngợi cho lợi ích và niềm vui của người khác. Tức là đặt con người làm mục đích của hành động. Đó mới là cách để khiến mọi thứ dần tốt lên. Bạn cho tôi 10, tôi cho bạn 11, bạn lại cho tôi 12, tôi mang cho bạn 13. Và trước khi chúng ta kịp nhận ra, chúng ta đã có hệ thống cho vay nặng lãi. Chúng ta đã có nhiều hơn là chỉ con số 10 ban đầu. Tại sao giá trị của mọi thứ phải giữ nguyên, trong khi chúng ta có thể làm dồi dào thêm cho nó bằng sự thân ái, bằng sự gắn kết, bằng tình người? Nó chính là chân lý thực sự, nó chính là chìa khóa của toàn vẹn và hạnh phúc. Nó chính là lý thuyết trò chơi để cùng nhau chiến thắng trong cuộc đời. ただいせめて我が抱擁を。 Đấy là về ân nghĩa chào nhau. Thế còn nếu người ta tệ, người ta tồi, người ta với mình thì sao? Thì chúng ta nhìn vào câu chuyện của Scar, một gã thuần thù oán và chỉ sống để phục hận, để tắm máu, để phá hủy. Scar tin rằng máu phải đền máu, vì thế hắn sẽ săn lùng mọi giả kim thuật sư quốc gia và hắn sẽ chỉ nộp mạng cho Winry, con của cặp bác sĩ mà hắn giết oan. Scar đang làm gì? Chính là trao đổi đồng giá chứ còn làm gì. Nhưng Winry đã làm gì? Cô không chọn trả thù, cô hận hắn và không tha thứ cho hắn, nhưng cô để cho hắn một cơ hội. Rồi Scar lại có sự đồng hành của Mei Chang, người mang đến cho hắn tình bạn thay vì đối xử với hắn như là thú vật, như tội phạm. Rồi chứng kiến cả sự hối hận và quyết tâm chuộc lỗi của Mako, một quyết tâm sắt đá không thua kém gì mình. Thì Scar bắt đầu thay đổi
để kiến thiết, để bảo vệ và trở thành nhân vật có quá trình phát triển ấn tượng bậc nhất trong phim. Và dù tội lỗi của hắn sẽ không thể gột sạch, hắn có làm bao nhiêu điều tốt đi nữa cũng không thể bù đắp lại đủ được, nhưng ít nhất hắn đã tìm thấy hy vọng và bắt đầu hành trình chuộc lỗi của riêng mình để xây dựng, bảo vệ, đóng góp cho tộc Ishval, cho cả Amestris. Vậy hành động của Winry, của Mei Chang và của cả Mako về bản chất là gì? Chính là nụ hôn mà vua Priam đặt lên bàn tay của Achilles. Tình yêu giữ cho con người tồn tại, không phải trao đổi đồng giá. ねえ兄さん、1は善、善は1の答えって見つかった？全ては目に見えない大きな流れの中にあるんだ。それを宇宙っていうのか世界っていうのかは分かんないけど、そんなでっかいものからすりゃ俺もあるもんありみたいなもんさ。流れの中の小さな一つ、善の中の1に過ぎない。だけどその小さな1が集まって善が存在できる。この世は想像もできない。 Thực thể được gọi là chân lý trong câu chuyện chính là hình ảnh của Monad, chúa Ryu, là tất cả và là bạn. Tất cả các sinh vật đều có cổng chân lý ở bên trong. Tức là gì? Tức là cổng chân lý chính là hình ảnh của đốm lửa, The Spark đấy. Ai cũng có một phần của chân lý và có thể gặp chân lý. Và làm như thế nào để một người có thể gặp được chân lý? Theo Plato thì đó là tình yêu, theo Dante thì là tìm kiếm tri thức. Hành trình của Ed và Al là hành trình để đi tìm tri thức và tình yêu. Ở cuối hành trình, tại sao Ed phải từ bỏ giả kim thuật? Tại sao việc từ bỏ cánh cửa mà cậu cho là câu trả lời lại chính là câu trả lời? Tại vì cậu hiểu được rằng cánh cửa đó không phải là Divine Spark, nó chỉ là cách mà các giả kim thuật sư hiểu về Divine Spark. Những người không có thuật giả kim và các sinh vật khác không thấy cổng chân lý không có nghĩa là họ không có Spark. Đó là lý do mà khi Ed sẵn sàng từ bỏ cánh cổng chân lý, nó chính là một con người đã vượt qua được thế giới vật chất đầy cạm bẫy để trở về với Monad. Thuật giả kim đóng vai trò quan trọng trong mối tội đầu của Ed, cố hồi sinh mẹ dẫn đến hình phạt bị lấy đi cơ thể của hai anh em, nên việc đổi thuật giả kim để lấy lại cơ thể cho Al là hành động sẽ khép lại vòng tròn, hành động chuộc lỗi hoàn hảo để kết thúc mối tội đầu của Ed. Cậu đã sai lầm, đã chuộc lỗi, tức là cậu đã học hỏi, đã phát triển. Thuật giả kim cũng là niềm kiêu hãnh lớn nhất, là niềm tin mù quáng vào khoa học của những vật chất. Từ bỏ nó là Ed đã rũ bỏ, đã tỉnh ngộ, đã không còn chấp mê cầu nệ, để nhận ra sức mạnh thực sự của con người vẫn luôn nằm ở mối liên kết giữa người với người, ở tình yêu chứ không phải là ở giả kim thuật, để bắt đầu tin vào những giá trị vô hình, những gì không thể thấy bằng mắt thường như là linh hồn, như là Spark. Việc Ed đổi giả kim thuật của mình để lấy lại cơ thể cho Al thực ra lại là một cuộc trao đổi rất hời. Này, Ed vừa tỉnh khỏi cơn mê, vừa trở thành một người tốt hơn, có tư duy rộng mở hơn, vừa lấy lại được cơ thể cho em mình. Thế có nghĩa là Ed đâu thực sự mất đi cái gì, đúng không? Thuật giả kim đâu có to đến thế, nếu so với một tư tưởng đúng đắn để học hỏi, để yêu thương và đặc biệt là khả năng để em mình được sống như một con người hoàn chỉnh. Bị lừa nhá, vẫn còn nữa, video chưa hết, tôi chưa tha cho bạn đâu. Giờ chúng ta nói về cách mà Fullmetal Alchemist mô phỏng lại cả Đức Quốc xã trước Thế chiến 2. Này! Cái này nhanh gọn thôi. Bạn có thể thấy được tất cả những cái tinh túy của Đức Quốc xã bên trong Amestris. Cả việc dùng trẻ con, động vật, tù nhân thực hiện các thí nghiệm phi nhân tính và quái thai quái đản, tìm kiếm đào tạo các thế hệ tinh hoa thượng đẳng để trở thành thống lĩnh tương lai. もしやイシュバールも。そうだ、弱肉強食だ。弱き者が国の礎となり、強き者がその上に繁栄する。 Cho đến cách bóp méo thuyết Darwin và các giáo điều để biện minh cho hành động của mình. 滅びではない再生だ。お前たち錬金術師の言う再構築だ。一般国民に与えられるのは死ではない。我々の中で永遠に生き続けられるのだ。そして共に世界を一つに進める。善は一、一は善。 Và nó không chỉ là hình ảnh Đức Quốc xã đâu, mà nó còn là hình ảnh của mọi quốc gia có đủ 3 yếu tố. Một là tinh thần dân tộc phát triển đến mức cực đoan. Hai là có trình độ phát triển khoa học kỹ thuật vượt bậc. Ba đang trong tình thế chiến hoặc chết. Nó là hình thái quốc gia lý tưởng để lao vào chiến tranh chống lại các quốc gia khác.
Và cuối cùng, Fullmetal Alchemist còn tái hiện lại khái niệm Orchestrated War, chiến tranh giao hưởng hay là gì kiểu đó ở đấy, bằng việc tổ chức những cuộc chiến tranh phi nghĩa có tính toán được phủ đường bởi danh nghĩa nội chiến, giải quyết bạo loạn, đánh dẹp mối nguy. Father và đám người nhân tạo dùng chiến tranh để định hình nên danh tính của Amestris, một quốc gia quân sự, tôn thờ kẻ mạnh, tinh thần đoàn kết cao. Làm vậy, chúng vừa củng cố quyền lực của mình ở vị trí trung tâm thông qua Wrath. King Bradley đang làm quốc trưởng, vừa che giấu hoàn toàn mưu đồ thực sự của chúng là mở rộng ranh giới quốc gia, tăng số lượng người để hiến tế, vừa tạo ra một đất nước thống nhất và đoàn kết về mặt tư tưởng để Amestris không chia 5 xẻ 7 hoặc là bị nước khác giòm ngó. Amestris chưa bao giờ bị tấn công, chỉ có nó đi chủ động tấn công và tạo ra lý do để tấn công các nước khác, dân tộc khác mà thôi. Và mọi trận chiến luôn nằm trong tầm kiểm soát của Father trong một kế hoạch kéo dài hàng trăm năm. Tất cả những sự kiện tưởng chừng rời rạc và không liên quan hóa ra lại đều thuộc về một âm mưu lớn hơn và dài hạn hơn để tái thiết lập thế giới theo ý muốn của những tinh hoa. Đéo có đứa trẻ Ishval nào bị bắn cả nếu mà không có người nhân tạo kích động đôi bên. Đéo có tà giáo nào ở Liore cả nếu như mà không có người nhân tạo nuôi nấng mâu thuẫn. Đéo có khủng bố nào cả, tháp đôi tự sập. Nó chính là hình thức tẩy não bằng siêu thực tại. Một sự kiện ở đây, một sự kiện ở kia, trên tin tuyên truyền thì bảo là chống chủ nghĩa này, chống tà giáo kia, chống khủng bố nọ. Người dân nhìn ra được là chiến tranh vì dầu mỏ và tài nguyên thì gật gù cho rằng mình khôn. Nhưng đó lại là một lớp lừa dối khác để che đậy sự thật rằng mọi thứ chỉ thuộc về một nghi lễ triệu hồi. Triệu hồi cái gì? Triệu hồi một cuộc chiến quy mô đủ to để mà tái định hình thế giới. Đó là gì? Đó là bản chất của truyền thông phương Tây, thông qua mọi yếu tố từ nghệ thuật giảng dạy tuyên truyền và tất cả các hình thức của truyền mồm khác, đều cố gắng để thêu dệt nên một thực tại mới bằng tầng tầng lớp lớp các câu chuyện để mục đích thực sự của cái tầng lớp tinh hoa luôn được che giấu kỹ lưỡng. Người dân sẽ không bao giờ hiểu được rằng cuộc chiến mà họ sắp phải lao vào không thực sự đến từ một biến cố, một vụ ám sát, một vụ nổ hay một mâu thuẫn nhỏ lặt vặt. Nó luôn là kết quả của những kế hoạch đã được liên tục triển khai suốt hàng chục, thậm chí là hàng trăm năm. Bởi vì sao mà dân không thể hiểu ra? Bởi vì dân cứ nghĩ là chính phủ nhà mình ngu lắm, làm sao mà lên kế hoạch cỡ đó được. Hai đảng còn đang tranh cử đấu đá nhau suốt thây, làm gì có chuyện mà thông đồng với nhau. Các quốc gia hoạt động riêng lẻ mà, làm gì có chuyện các đế quốc thông đồng với nhau. Người ta cứ lải nhải về việc lịch sử viết bởi kẻ chiến thắng. Nhưng mà không, đến cả thua vẫn viết lại sử được bình thường mà. Viết lại thì mới tạo ra siêu thực tại được chứ. Đấy, thế nên ta có thể kết luận là Fullmetal Alchemist là một tác phẩm điên rồ vờ lờ, bao hàm quá nhiều thứ bên trong. Và câu chuyện mà Fullmetal Alchemist mang tới, nó đã đúng trong quá khứ, nó đang đúng trong thực tại và nó sẽ đúng trong tương lai. Bởi vì tất cả nó chỉ là một vòng lặp thôi. Cả nhân loại luôn mắc kẹt trong đó và lựa chọn đúng đắn nhất mà một người có thể đưa ra, đó là theo đuổi chính nghĩa của riêng mình, chân lý của riêng mình, cố gắng tìm kiếm tri thức và tình yêu.